Tạm biệt Osaka, một chuyến tàu hoài cổ, một Kyoto của hàng trăm năm trước. Nizo Castle, Shogun, Samurai và ngày thứ tư tại Nhật Bản bắt đầu. 新しい旅の準備はできていますか? Tạm biệt Osaka, điểm chạm đầu tiên của cả nhà mình với nước Nhật, là nơi có rất nhiều kỷ niệm dở khóc dở cười, vừa mệt mà cũng rất vui. Quán mì này ở ngay trước cửa homestay, nhưng đến ngày cuối cùng mới có dịp thử. Quán không có ghế ngồi, giá bình dân, phục vụ nhanh là cách người địa phương ở đây bắt đầu một ngày làm việc. Đây xem như một khám phá bất ngờ, một lời chào tạm biệt ấm áp của Osaka dành cho gia đình mình. Có rất nhiều cách để đến Kyoto, nhưng hôm nay nhà mình sẽ đến Osaka Umeda Station, một trong những ga tàu lớn và đông nhất Osaka, để đón chuyến tàu sống ảo được du khách yêu thích nhất tại đây. Mỗi lần bước vào những nhà ga như thế này, mình lại thấy Nhật Bản được vận hành như một cỗ máy khổng lồ. Mọi người vội nhưng không hỗn loạn, đông nhưng không ồn ào. Đây là tuyến tàu Hankyu, nổi tiếng với những toa tàu mang phong cách hoài cổ. Trước khi đi, mình đã xem rất nhiều video về chuyến tàu này. Mỗi toa được trang trí theo một concept riêng, trà đạo, vườn Nhật, tatami. Nên trong đầu mình lúc đó, đây sẽ là một chuyến đi rất chill, rất điện ảnh. Nhưng chuyến tàu này không được đặt chỗ trước, nên tụi mình phải đến sớm và chờ. Hơn 1 tiếng trôi qua, và rồi tàu cũng tới. Toa tàu đúng là đẹp, nhìn rất Nhật, rất có không khí. Nhưng thực tế thì tàu đông kín, tụi mình phải tranh thủ mới có được chỗ ngồi, và gần như không có không gian để quay cho trọn vẹn. Và lúc đó mình nghĩ đây mới đúng là Nhật thực. Còn những hình ảnh lung linh trên mạng đôi khi chỉ để mình ngắm thôi. Chỉ cách nhau chưa tới 1 tiếng đi tàu, nhưng cảm giác như đang chuyển tiếp giữa hai thế giới hoàn toàn khác biệt. Tạm biệt Osaka sôi động, nhà mình đã sẵn sàng để chạm vào một Kyoto trầm lắng và cổ xưa. Vừa tới Kyoto, tụi mình gửi hành lý lại ở ga để cả nhà có thể đi ăn và đi tham quan cho thoải mái hơn. Please tap your IC card to your usage receipt is now being issued. Bữa ăn đầu tiên ở Kyoto, một lựa chọn vô tình mà lại rất hợp lý. Gyugatsu, bò tẩm bột chiên xù, bên ngoài giòn, bên trong vẫn hồng và mềm. Nhìn thì đơn giản, nhưng ở Kyoto người ta làm rất tinh tế, từ cách cắt thịt đến cách chiên vừa đủ, để mình còn có thể tự làm chín thêm trên bếp đá nóng. Cái khoảnh khắc đặt miếng bò lên đá nóng, nghe tiếng xèo xèo thôi là đã thấy hấp dẫn rồi. Mỗi người có thể tự điều chỉnh độ chín theo ý thích của mình, nhưng cũng đừng để chín quá, để còn có thể cảm nhận được vị ngọt của thịt. Để coi chừng nó dai không? Không, nó con ngọt gì đó mà nó sống nhanh. Đâm mạnh vô cho nó bể trứng không con? Rồi. Chấm thêm lòng đỏ trứng nữa là thấy vị béo tan ngay trong miệng. Ngon không con? Vô tình mà chọn được quán ngon, thật sự là một niềm vui rất nhỏ nhưng cũng rất đáng nhớ. Cả nhà mình ai cũng thích. Đây như một lời chào rất tử tế mà Kyoto đã dành cho tụi mình. Thường thì mình hay gọi ít để ăn thử, nhưng hôm đó vừa ăn miếng đầu tiên là cả nhà đã không ngần ngại gọi thêm 2 phần. Một món ăn ngon, một nơi mới, cả nhà ngồi lại với nhau, đó luôn là những khoảnh khắc hạnh phúc nhất trong mỗi chuyến đi. Nhưng hôm đó tụi mình không có nhiều thời gian để thưởng thức vì còn phải chạy cho kịp giờ thuyết minh ở Nizo Castle. Nên bữa ăn ngon mà lại phải ăn hơi nhanh, vừa ăn vừa canh giờ, đúng kiểu du lịch gia đình, tự do tự lo. Giờ thì hãy cùng nhau chạm vào một góc cổ kính của Kyoto nhé. Nếu ở tập 1
nhà mình đến với Osaka Castle là biểu tượng cho sự vươn lên của Toyotomi Hideyoshi, thì hôm nay ở Nizo Castle là nơi chứng kiến hồi kết của cả một thời kỳ Shogun. Lâu đài này cũng đặc biệt hơn những nơi khác khi có Ninomaru là nơi ở của Shogun và Honmaru là nơi dành để đón tiếp thiên hoàng. Hai khu vực này có vé vào cửa riêng và vé vào Honmaru Palace chỉ được bán online và phải chọn trước khung giờ vào tham quan. Nên nếu đi tự do thì bạn cần chuẩn bị trước để không bỏ lỡ một phần quan trọng của lâu đài. Thank you. Tụi mình cũng đăng ký tour thuyết minh tiếng Anh lúc 12 giờ trưa. Giá không rẻ nhưng lại là một trong những quyết định đáng giá nhất. Vì nhờ có hướng dẫn viên mà từng căn phòng, từng bức tranh, từng vị trí ngồi đều trở thành những câu chuyện đáng nhớ, đặc biệt là khi ở đây không cho phép quay phim chụp ảnh. Ngoài ra, khi đi cùng các con, việc có người kể lại lịch sử theo cách trực quan sinh động làm cả chuyến tham quan thú vị hơn và giúp các con có thêm rất nhiều kiến thức lịch sử bổ ích. Nizo Castle được xây dựng bởi Tokugawa Ieyasu, người đặt nền móng cho chế độ mạc phủ kéo dài hơn 260 năm. Mọi chi tiết ở đây đều được thiết kế để khẳng định quyền lực tuyệt đối của chủ nhân lâu đài. Các con đã cực kỳ thích thú với những chi tiết như sàn gỗ phát ra tiếng kêu như chim hót, một hình thức chống trộm cổ xưa mà hiệu quả, hay những bức tranh hổ khổng lồ là biểu tượng cho sức mạnh và sự thống trị. Nhưng thật ra, ngoài đời Nhật Bản không hề có hổ, nên các họa sĩ đã dựa vào con mèo và tưởng tượng thêm. Điều mình thấy thú vị nhất là ngay trong phòng nghị sự, nơi tưởng như chỉ có các cuộc đối thoại chính trị, lại có những vị trí bí mật để cận vệ ẩn nấp. Không ai nhìn thấy họ, nhưng họ luôn sẵn sàng để bảo vệ Shogun. Nhưng cũng chính tại nơi phô bày quyền lực tột đỉnh này, vào năm 1867, vị Shogun cuối cùng đã tuyên bố trao lại quyền lực cho thiên hoàng, kết thúc hơn 260 năm của mạc phủ Tokugawa. Điều này làm mình cảm khái về quy luật tất yếu của vạn vật. Mọi thứ đều phải tuân theo chu kỳ hình thành, phát triển, suy thoái, rồi đến lúc hoàn toàn biến mất. Đúng 1 giờ 30, tụi mình bước vào Honmaru Goten Palace. Nếu Ninomaru là nơi Shogun thể hiện sức mạnh, thì Honmaru Palace lại mang một màu sắc hoàn toàn khác. Khu vực này được xây dựng để đón thiên hoàng khi ngài đến thăm Tokugawa, một chuyến thăm mang ý nghĩa cực kỳ đặc biệt. Bề ngoài là nghi lễ ngoại giao, nhưng bên trong là sự thừa nhận rằng quyền lực thực tế lúc bấy giờ nằm trong tay Shogun. Kiến trúc ở đây nhẹ nhàng, tinh tế và mang phong cách hoàng gia hơn, ít phô trương sức mạnh và thiên về sự thanh lịch và quý tộc. Nizo Castle như một sân khấu nơi hai biểu tượng quyền lực cùng tồn tại. Thiên hoàng, người có chính danh, và Shogun, người nắm quyền cai trị thực sự. Một sự cạnh tranh âm thầm kéo dài suốt hàng thế kỷ của lịch sử Nhật Bản. Rời Nizo Castle sau gần 3 tiếng tham quan, có nắng, có chút mệt nhưng rất ấn tượng, vì tụi mình được nghe, nhìn và chạm vào một giai đoạn lịch sử quan trọng của Nhật Bản. Giờ thì quay lại ga lấy hành lý, rồi đi tiếp đến Zone, nơi lưu giữ linh hồn của Kyoto. Rời ga Kawaramachi, tụi mình quyết định đi bộ về homestay ngay trong khu Zone nổi tiếng. Vừa đi, vừa ngắm nhìn một Kyoto trầm lắng, bình yên và cổ kính. Để nhận phòng thì tụi mình phải trả City Tax trước, nên phải đến cửa hàng tiện lợi gần đó để rút tiền mặt. Mình sẽ nói rõ hơn về khoản phí này ở cuối video nhé. Con hẻm dẫn vào homestay nằm phía sau mấy quán rượu, nên thú thật là mùi có hơi khó chịu. Nhưng mở cửa ra lại là một không gian khác hẳn. Đây là một căn nhà nhỏ, đúng kiểu Nhật. Tầng dưới là bếp và phòng khách, trên lầu là chỗ ngủ cho cả nhà. Không rộng, nhưng mà sạch sẽ, ấm áp và rất riêng tư. 15.250 yên cho một đêm ở Zone. Tụi mình cũng khá hài lòng với điểm dừng chân thứ hai này. Lịch trình của ngày hôm nay vẫn chưa kết thúc. Sau khi cất hành lý, cả nhà lại tiếp tục lên đường. 5 giờ chiều, tụi mình đã có lịch hẹn với samurai và ninja, những biểu tượng rất đặc trưng của tinh thần Nhật Bản. 1 tiếng đồng hồ tại Samurai và Ninja Museum Kyoto đầy những kiến thức mới mẻ và thú vị. Điều làm mình ấn tượng nhất là đằng sau những mặt nạ dữ tợn này lại là những đứa trẻ.
13 tuổi, nghĩa là ở độ tuổi của con mình bây giờ. Họ đã phải mang kiếm và ra chiến trường. Nghe tới đây lại thấy những mặt nạ này không còn đáng sợ mà lại có chút xót xa. 11.583 yên cho cả nhà. Tụi mình được nghe những câu chuyện về ninja và samurai, được tập ném phi tiêu và mặc áo giáp chụp hình. 1 tiếng thôi, nhưng vừa học vừa chơi và các con rất thích trải nghiệm này. Bước ra ngoài thì trời đã tối, Kyoto ban đêm bắt đầu lên đèn và tụi mình thì bắt đầu đi tìm bữa tối. Một ngày dài từ Osaka đến Kyoto, từ lâu đài lịch sử đến những samurai 13 tuổi, mệt nhưng rất ý nghĩa. Buổi tối ở Kyoto không ồn ào, không náo nhiệt, thời gian như đang dừng lại nơi đây. Con phố vẫn giữ được nét cổ kính, hoài niệm. Cả nhà đi bộ, ngắm phố phường, nhìn những ngọn đèn lồng, ăn một cây kem matcha, đủ là một cái kết đẹp cho một ngày dài. また近いうちにお会いしましょう。 Ngày thứ 5 sẽ tiếp tục là một hành trình khám phá sâu hơn về Kyoto, từ chùa vàng lấp lánh trong nắng đến rừng tre Arashiyama và cuộc gặp gỡ với những chú khỉ tinh nghịch. Một ngày rất xanh và cũng rất Kyoto. Phên phát nhỏ trước khi hết ngày, để ngủ lại ở Kyoto thì phải đóng city tax, thuế lưu trú. Nhà mình trả 200 yên mỗi người một đêm, tổng cộng là 3.200 yên. Số tiền này được dùng để giữ cho Kyoto luôn sạch đẹp và bảo tồn những ngôi chùa, con phố cổ mà tụi mình đã và sẽ đi qua trong những ngày sắp tới. Một cách hay để vừa phát triển du lịch, vừa không đánh mất đi giá trị cốt lõi của địa phương.